có phải sói đi theo hàng không? Khi đàn sói hoạt động, chúng ta phát hiện thấy rằng chúng xếp thành hàng, trật tự tiến lên phía trước. Vậy thì tại sao chúng lại phải xếp thành hàng đi như vậy? Vốn dĩ sói là một loại động vật rất đoàn kết. Khi đoàn sói đi, chúng xếp thành hàng, con nọ nối sau con kia. Kiểu đi như này làm chúng không dễ bị những con thú hung dữ tấn công khi hoạt động trên thảo nguyên. Khi thấy con mồi xuất hiện thì cả đàn đều cùng hành động, liên hợp tấn công. Sau khi thành công thì cùng nhau hưởng con thú vừa săn được. Đàn sói thông thường đi theo kiểu đuôi con thứ nhất chạm vào phần đầu con thứ hai, đuôi con thứ hai lại chạm vào phần đầu con thứ ba, cứ như vậy mà làm. Phương thức này chính là dùng đuôi để làm cơ quan truyền tín hiệu. Tuy bản tính của sói rất tàn nhẫn và hung ác, nhưng nó lại là tượng trưng cho một tập thể đoàn kết, hợp tác.